Xin chào cả nhà đã đến với Đông Y Gia truyền Tấn Khang. Hôm nay Đông Y Gia truyền Tấn Khang chia sẻ đến cả nhà video cách chữa bệnh đau khớp vai. Đau vai luôn là vấn đề của rất nhiều người. Khớp vai là bộ phận có phạm vi chuyển động rộng và linh hoạt, có mối quan hệ chặt chẽ với các bộ phận khác. Cụ thể, hiện tượng đau khớp vai khiến khả năng cử động của tay sẽ bị cản trở, ảnh hưởng đến sinh hoạt thường ngày. Cấu tạo của vai. Vai được biết đến là bộ phận có hoạt động linh hoạt. Các khớp vai có cấu trúc phức tạp, biên độ vận động lớn, bao gồm khớp cổ trảo, gồm xương cánh tay khớp nối với xương bả vai và khớp cùng vai đòn, gồm mỏm cùng vai nối với đầu ngoài của xương đòn. Các mô liên kết cấu tạo nên bao khớp vai giúp cho chỏm xương cánh tay ở đúng vị trí trong ổ khớp. Bao khớp được lót bên trong bằng một màng hoạt dịch, tiết ra chất lỏng hoạt dịch bôi trơn và nuôi dưỡng cho khớp. Gân, dây chằng và cơ cũng hỗ trợ khớp vai và giúp nó ổn định. Đau vai là gì? Đau vai, tiếng Anh là shoulder, bên là tình trạng đau nhức ở vùng vai. Đây là hiện tượng rất phổ biến trong cộng đồng. Ước tính có khoảng 20% dân số từng bị đau vai trong suốt cuộc đời. Theo các chuyên gia, tỷ lệ này chỉ xếp sau tỷ lệ mắc các bệnh lý về đau cột sống thắt lưng. Tình trạng vai đau nhức ở người trẻ thường nhiều khả năng do tai nạn hoặc chấn thương. Tuy nhiên, càng lớn tuổi, sự hao mòn tự nhiên xảy ra ở khớp vai và gân cổ tay quay. Điều này khiến cơn đau trở nên dai dẳng theo thời gian. Tuy nhiên, nếu được cải thiện và bạn có thể quay trở lại làm những việc mình yêu thích. Triệu chứng khi bị đau nhức vai. Theo các chuyên gia, tùy thuộc vào nguyên nhân gây bệnh mà dấu hiệu khi bị đau nhức vai ở mỗi người có thể khác nhau. Các biểu hiện dễ bắt gặp nhất có thể kể đến là các cơn đau xuất hiện sâu trong phần khớp vai, phía sau hoặc trước vai và phần trên của cánh tay. Vai khó cử động, yếu vai hoặc cánh tay trên, sẽ có cảm giác kim châm, ngứa ran, đau rát và giảm vận động. Việc nhận biết sớm các dấu hiệu khi đau vai giúp người bệnh có thể chủ động trong thăm khám và điều trị bệnh, tránh những cơn đau kéo dài, ảnh hưởng đến sinh hoạt và làm việc. Nguyên nhân gây đau vai. Đau khớp vai thường bị gây ra bởi nhiều nguyên nhân khác nhau. Nếu không điều trị tận gốc, các cơn đau ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe người bệnh. Bệnh nhân mệt mỏi, suy nhược, ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng cuộc sống. Sử dụng thuốc giảm đau chỉ được xem là biện pháp xoa dịu cơn đau tạm thời, không thể điều trị triệt để. Để chữa tận gốc chứng đau vai, việc chẩn đoán chính xác nguyên nhân và lựa chọn giải pháp điều trị hiệu quả là rất quan trọng. 1. Chấn thương. Chấn thương ở vùng vai thường xảy ra khi tham gia các hoạt động thể dục thể thao, nhất là các bộ môn đòi hỏi sự vận động nhiều lặp đi lặp lại từ cử động tay như bóng chuyền, cầu lông, bơi lội và cử tạ. Bên cạnh đó, chấn thương vai có thể xảy ra khi bạn làm các việc như phơi đồ, giặt quần áo với tay quá cao. 2. Thoái hóa khớp vai. Khớp vai là một trong những khớp quan trọng của cơ thể và thường xuyên phải cử động. Khớp vai dễ bị thoái hóa nhất do hậu quả của việc sụn khớp bị bào mòn kéo theo những hư tổn ở phần xương dưới sụn làm cho các đầu xương bả vai không còn được bảo vệ, cọ sát vào nhau gây đau đớn khi cử động. Quá trình này kéo dài mất đi lớp đệm tự nhiên là sụn và xương dưới sụn. Sụn thoái hóa khiến cho xương cọ sát vào nhau làm xơ hóa xương dưới sụn, tạo gai xương và hốc xương dưới sụn gây xương đau, cứng khớp. 3. Viêm khớp quanh vai. Viêm khớp quanh vai là hiện tượng phần khớp ở sụn, xương khớp bị tổn thương gây đau nhức. Nếu tình trạng viêm nhẹ, bệnh nhân sẽ cảm thấy đau vài lần nhưng rồi tự dứt hẳn. Trong trường hợp nặng, cơn đau sẽ lan tỏa xuống bả vai, cánh tay, mu bàn tay và xương tay. Theo các chuyên gia về xương khớp, nếu không điều trị dứt điểm, viêm quanh khớp vai có thể dẫn đến những cơn đau khớp vai kéo dài, gây nên các biến chứng về hệ xương, khớp vai bị yếu và teo dần khiến người bệnh mất dần khả năng vận động cánh tay về sau. 4. Rách cơ chóp xoay vai. Rách cơ chóp xoay vai hay rách cơ quay khớp vai là hiện tượng các cơ quay của khớp vai bị rách một phần hay toàn phần. Đây là bệnh lý phổ biến ở khớp vai, giống như một cỗ máy khi đã vận hành quá lâu sẽ khiến các gân cơ chóp xoay đến bị mài mòn, dẫn đến hiện tượng chóp xoay bị rách, đứt. 5. Trật khớp vai. Trật khớp vai là chấn thương khớp phổ biến nhất, chiếm khoảng 50 đến 60% tỷ lệ trật khớp. Khi bị trật vai, người bệnh sẽ xuất cơn đau, biên độ vận động khớp vai giảm hoặc mất hoàn toàn, không cử động được. Cánh tay biến dạng so với vai ở trạng thái bình thường, xoay ra ngoài từ 30 đến 40 độ. Cơn đau trở nên dữ dội khi các khối cơ bắp bị co thắt, hoàn toàn có thể nhìn thấy rõ hình dạng của vai bị trật bằng mắt thường. Các vết bầm xuất hiện và có cảm giác vai bị tê, yếu. 6. Đông cứng khớp. Viêm quanh khớp vai thể đông cứng hay dính bao khớp là nguyên nhân gây đau và cứng bên trong khớp. Càng ngày khớp càng trở nên khó vận động. Cứng khớp vai chiếm khoảng 2% các tổn thương ở vai, thường thấy ở tuổi từ 40 đến 60, nữ nhiều hơn nam. Một vài yếu tố nguy cơ làm tăng tỷ lệ bị vai đông cứng, đặc biệt là ở bệnh nhân đái tháo đường, 10 đến 20%. Một số bệnh lý liên quan khác có thể kể đến cường giáp, nhược giáp, bệnh Parkinson, bệnh tim. Ngoài ra, khớp vai đông cứng có thể phát triển sau phẫu thuật, chấn thương hoặc sau những tổn thương khác do cánh tay bị bất động trong khoảng thời gian dài. 7. Cột sống cổ và ngực trên. Các bệnh lý, dây thần kinh liên quan ở cổ và ngực trên cũng có thể là nguồn gốc của các cơn đau ở vai. Cơn đau thường xuất phát từ cổ,
kéo dài đến lưng trên và lan xuống phía sau khớp vai hoặc ra phía trên ngoài cánh tay. 8. Đau xuất chiếu. Một số các bệnh lý cơ quan khác có thể làm xuất hiện biểu hiện như sỏi mật, đau thắt ngực, đau tim, viêm phổi, u phổi, vân vân. Vậy khi nào cần đến gặp bác sĩ? Nếu người bệnh không biết rõ nguyên nhân của những cơn đau cơ vai hoặc không biết cách điều trị cụ thể cho những triệu chứng đau của mình, phương án tốt nhất là tìm đến bác sĩ để được thăm khám và điều trị. Bên cạnh đó, nếu có các triệu chứng tăng nặng của các cơn đau vai dưới đây, bạn nên sớm đến gặp bác sĩ để được điều trị sớm. Cơn đau dữ dội ở hai vai, có dấu hiệu lan rộng ở các bộ phận liền kề gặp chấn thương gây biến dạng khớp hoặc đau ở vai xảy ra thường xuyên vào ban đêm hoặc khi nghỉ ngơi. Cơn đau kéo dài dù đã điều trị tại nhà, đau nhiều khi nâng tay hoặc dùng tay để hoạt động sưng hoặc bầm tím đáng kể xung quanh khớp hoặc cánh tay sốt, có dấu hiệu nhiễm trùng, sưng nóng đỏ phần vai, có triệu chứng bất thường như đau bụng, khó thở, nhịp tim tăng nhanh kèm với cơn đau. Với mong muốn bệnh nhân được sử dụng những loại dược liệu đúng, chất lượng tốt, Đồng y gia truyền Tấn Khang không chỉ là địa chỉ khám chữa bệnh tin cậy, uy tín chất lượng mà còn cung cấp cho khách hàng những vị thuốc đông y, thuốc nam, thuốc bắc đúng, chuẩn, đạt chất lượng cao. Các vị thuốc có trong tiêu chuẩn, dược Việt Nam đều được y tế kiểm nghiệm đạt chất lượng tiêu chuẩn. Nếu thấy video mà Đông y gia truyền Tấn Khang chia sẻ trên có ích, các bạn hãy chia sẻ trên Facebook và các trang mạng xã hội khác cho người thân và bạn bè mình cùng biết nhé. Cũng đừng quên nhấn like, share, bấm vào hình cái chuông và đăng ký kênh để ủng hộ người làm video. Chuyên gia Đông y gia truyền Tấn Khang chúc bạn sức khỏe và thành công. Xin chào và hẹn gặp lại bạn ở các video sau.